Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Sau khi bạn được tái sinh thành một hành tinh, trong khi các hành tinh khác vẫn đang điên cuồng sinh ra tộc thú, long tộc, bạn lại cùng nữa trốn ở góc cùng nhau bóc tượng bùn. Bởi vì chỉ có bạn biết, chỉ có phát triển được sinh vật cao cấp như con người mới có thể vượt qua tất cả tận thế ở mỗi hành tinh. Đứng trên đỉnh vũ trụ, nhưng bạn nhìn từng người một sau khi đặt những người bùn lên đất lại phát hiện toàn bộ bọn họ bị đông lạnh thành băng. Đó là khi bạn nhận ra rằng bạn là một quả bóng băng. 99% đất đai là sông băng và nhiệt độ bề mặt dưới âm 400 độ. Ở nhiệt độ này, không có sinh vật nào có thể tồn tại. Ngay khi bạn vẫn đang tìm cách làm thế nào để giảm nhiệt độ bề mặt, trước mắt bạn xuất hiện một bảng điều khiển chào mừng bạn. Hành tinh số M3, 1.415.926. Hãy cố gắng phát triển hành tinh để nuôi dưỡng sự sống. Nguyên lão vũ trụ mong được gặp bạn. Khi thông tin từ từ mở ra, bạn biết rằng các nguyên lão của vũ trụ là người quản lý thiên hạ Ator của bạn. Từ miệng họ, bạn đã học được rằng tạo ra sự vật đòi hỏi một điểm năng lượng. Và nguồn năng lượng có hai hướng. Các hành tinh sẽ hấp thụ năng lượng tự do trong vũ trụ, mỗi vạn năm đạt được một điểm, hoặc nuốt chửng hành tinh tương tự, cướp tất cả tài nguyên và năng lượng của các hành tinh khác. Và mỗi hành tinh đều có thứ bậc. Cấp độ càng cao, kích thước càng lớn, tương ứng với lượng năng lượng nạp vào càng nhiều. Và giờ đây, điểm năng lượng ban đầu của mỗi hành tinh là 1000 điểm. Các hành tinh có thể sử dụng năng lượng này để tạo ra mọi thứ. Tạo mọi thứ, có thể tạo ra mặt trời, làm tan băng trên hành tinh của bạn. Làm đi! Với sự kiểm soát có ý thức của bạn, mặt trời do Chúa tạo ra đầy ánh sáng, hiện diện trong không gian, bạn liên tục đưa năng lượng vào mặt trời. Ánh sáng mặt trời cũng càng ngày càng lớn. Chẳng bao lâu sau, Chúa tạo ra mặt trời hoàn toàn trôi nổi trong không gian. Sau đó, bạn tham khảo những gì bạn biết về thiên văn học, bắt đầu thiết lập quỹ đạo, vì mặt trời này rất nhỏ. Trường hấp dẫn của nó không thể lôi kéo bạn quay quanh nó. Vì vậy, bạn thay đổi quỹ đạo và quay trở lại. Hãy để mặt trời xoay quanh bạn. Với ánh mặt trời, ngôi sao xanh lần đầu tiên xuất hiện ánh sáng. Nhiệt độ bề mặt cũng đang tăng dần. Tiếp theo cần phải chờ đợi rất lâu. Bạn dứt khoát trực tiếp dùng điểm năng lượng lựa chọn tăng tốc. Thời gian trôi qua, băng trên sao xanh từ từ tan chảy thành nước. Sau khi nước bốc lên và bốc hơi, có mây và khí quyển. Nhưng chỉ một lát thôi, điểm năng lượng của bạn giảm còn 700 điểm. Bạn không khỏi có chút đau lòng. Và điểm năng lượng này thu được độ khó cũng quá lớn phải không? Chẳng lẽ là khuyến khích các chủ nhân hành tinh đánh nhau sao? Chưa kịp suy nghĩ, trên sao xanh đã lộ ra rất nhiều đất liền. Khi hơi ẩm của đám mây tiếp tục ngưng tụ, cuối cùng rơi từ đám mây xuống và tạo thành mưa, bạn cũng đột nhiên có hứng thú. Dưới sự kiểm soát của tâm trí, đưa hai đám mây từ xa đến gần. Trong khoảnh khắc tiếp xúc, một tia chớp hình thành trong không khí. Khoảnh khắc hình thành lại giải phóng nhiệt lượng cực lớn. Không khí nóng và lạnh ép vào nhau, phát ra tiếng rung mạnh. Đó là những gì chúng ta thường gọi là sét. Sau đó, bạn đã kiểm tra tất cả các góc của Bluestar, tìm thấy không có sự ra đời của cuộc sống, có rất nhiều vật chất tự do. Bạn trực tiếp sử dụng điểm năng lượng để bắt đầu tăng cường vật chất tự do, đồng thời bắt đầu thời gian tăng tốc. Các phân tử nhỏ vô cơ tự do tăng cường và tăng tốc, từ từ chuyển đổi thành vật liệu phân tử nhỏ hữu cơ, từ phân tử nhỏ hữu cơ đến phân tử lớn hữu cơ, và từ từ hình thành một hệ thống đa phân tử. Cuối cùng tế bào đã ra đời, nhưng bạn không bắt đầu ăn mừng. Tiếp tục tiêu thụ 480 điểm năng lượng còn lại. Dùng năng lượng để tăng cường các tế bào đơn nhân vừa được sinh ra trong đại dương. Thời gian trôi nhanh, một lượng lớn 6 khuẩn sinh vật lam nhân sơ đã ra đời. Đây là loại đầu tiên có thể tiến hành sinh vật quang hợp với dòng chảy của đại dương. Tảo xanh nhanh chóng lan rộng khắp thế giới. Hàm lượng oxy trên Bluestar từ từ tăng lên. Nhiều số sinh vật không thích nghi với oxy trực tiếp bắt đầu diệt vong hàng loạt. Một số sinh vật kỵ khí buộc các tế bào của mình và từ từ hấp thụ oxy. Tại thời điểm này, Bluestar đã trở thành thiên đường để rửa và dưỡng sinh. Nhưng vì tảo xanh không có kẻ thù tự nhiên, đất và biển của toàn bộ hành tinh, tất cả đều được bao phủ bởi 6 khuẩn lam. Nó luôn được gọi là sự kiện oxy hòa lớn. Thời gian vẫn đang tăng tốc. Một số lượng lớn sinh vật nhân chuẩn đã ra đời. Bluestar tự tạo đến sinh vật nhân chuẩn cuối cùng được sinh ra sớm. Điều này cũng báo trước một bữa tiệc cho sự tiến hóa chính thức bắt đầu. Thời gian trôi qua, chuyển động của mảng lục địa, rất nhiều đất liền lộ ra biển. Địa hình bắt đầu từ từ thay đổi. Bên trong Bluestar hình thành rất nhiều dung nham. Nhiệt độ của đá đang tăng lên. Rất nhiều núi lửa phun trào tạo thành khoáng chất. Một lượng lớn dung nham chảy xuống đáy biển, dẫn đến sự tuyệt chủng của nhiều loài thực vật. Khi thời gian tiếp tục trôi qua, bạn nhìn thấy những sinh vật đa bào dưới đáy biển. Bọt biển được sinh ra. Bọt biển là một trong những loài động vật lâu đời nhất. Nó cũng là tổ tiên của tất cả các loài động vật. Hàng chục ngàn năm tới, Bluestar bắt đầu sống động. Trên đất liền có rất nhiều thời kỳ đầu, thực vật tuyệt chủng bắt đầu phát triển. Ngoài ra còn có rất nhiều sinh vật thân mềm lang thang trong đại dương. Lúc này trên đất liền Bluestar ngoại trừ các loài thực vật tuyệt chủng, chưa có động vật nào. Mọi sinh vật đều ở trong đại dương. Bạn nhìn vào 270 năng lượng còn lại. Tiếp tục tăng tốc, thời gian trôi qua 5.000 năm, 20.000 năm. Sự ra đời của tổ tiên động vật có vú. Bây giờ hẳn là không có thành phố nào, hành tinh nào có thể đánh bại tôi không? Chờ nhân tộc sinh ra, loài người cưỡi khủng long hẳn là bất khả chiến bại. Hàng vạn năm sau, khủng long ở khắp Bluestar. Nhưng ngay lúc này, một vật thể hình cầu bay từ vũ trụ.
đi thẳng đến Belusita. Có phải là thiên thạch rơi xuống không? Bạn không chỉ hơi buồn, vẫn không thể thoát khỏi sự sắp xếp của số phận sao? Nhưng đợi đến khi bạn nhìn kỹ hơn, phát hiện không phải thiên thạch, mà là một hộp quà đẹp. Sau khi bạn mở, xuất hiện một chuỗi chữ: chúc mừng hành tinh của bạn thành công, được thăng cấp lên nền văn minh cấp 1. Xếp hạng của bạn đã tăng lên vị trí thứ 921 trong thiên hà này. Sau đó lại có mấy lá bài xuất hiện trước mắt, bao gồm cả thẻ kỹ năng huấn luyện động vật, có thể tặng trong hành tinh, một loài có khả năng thuần hóa động vật. Bạn lập tức vui sướng như điên, chờ nhân tộc sinh ra. Đó không phải là sự tồn tại bất khả chiến bại sao? Trong khi đó, một nhóm các loài linh trưởng xuất hiện trên Belusita và ngay lập tức dùng điểm năng lượng còn sót lại để tăng tốc tiến hóa. Vài trăm ngàn năm trôi qua, loài người đầu tiên, Zagahaza, cuối cùng đã ra đời. Vì lúc này trên Belusita còn có khủng long, Zamerkiung chỉ có thể trốn trong rừng nguyên sinh. Vì vậy, bạn tăng cường các điểm năng lượng còn lại một lần nữa. Người cổ Magahaza. Hàng vạn năm qua, loài người rụng tóc và bắt đầu hình thành bộ lạc. Người đi thẳng đứng, dần dần học cách sử dụng công cụ. Cuối cùng họ đã học cách sử dụng lửa. Sự ra đời của ngọn lửa để người Magahaza tăng cường đáng kể tỷ lệ sống sót. Và một số người thông minh thậm chí bắt đầu giao tiếp với nhau. Đến lúc này nhân tộc thật sự được sinh ra. Để đẩy nhanh quá trình của con người, bạn sử dụng sức mạnh của chúa tể giao tiếp với thủ lĩnh của tộc người. Bạn đặt tên cho thủ lĩnh là Tùy Nhân Thị. Thời gian tới, bạn đã dùng ý thức để dạy mọi người khoan gỗ để đốt lửa, cũng giao cho họ biết chữ viết hiện đại. Nhiều thập kỷ sau, các bộ lạc của Tùy Nhân Thị trải khắp lục địa Belusita. Dưới sự dẫn dắt của Tùy Nhân, mọi người đều hiểu mình là nhân tộc, và tất cả con người đã học cách giao tiếp. Sau khi người đàn ông 70 tuổi cuối cùng hoàn thành nhiệm vụ của mình, kết thúc cuộc đời của mình, mà Phục Hy tiếp nhận đại quyền trở thành thủ lĩnh mới. Dưới sự lãnh đạo của Phục Hy, dân số Belusita tăng lên 400.000 người. Nhân tộc cũng bắt đầu phân công lao động hợp tác, thiết lập chức danh quan chức như săn bắn, dệt may và phá vỡ lịch sử bộ lạc, tạo ra chế độ một vợ một chồng, đàn ông tặng gia thú cho phụ nữ. Đây cũng là món quà sớm nhất, bởi vì bạn luôn dùng điểm năng lượng để tăng cường nhân tộc. Hàm lượng oxy của Belusita cũng rất cao, cho nên lúc này nhân tộc ở Belusita thấp nhất cũng cao 2 mét, và mỗi người có sức mạnh vô hạn. Ngay cả khủng long bạo chúa hung dữ cũng có thể săn được, và dưới sự gia tăng của tuổi thọ trung bình của con người là 100 tuổi. Cuối cùng, bạn sử dụng 70 năng lượng còn lại của mình, tiếp tục thời gian tăng tốc. 2000 năm qua, nhân tộc các bộ lạc tranh chấp không ngừng. Lúc này bộ lạc mạnh mẽ trỗi dậy. Bộ lạc còn được gọi là Thần Nông, mà thủ lĩnh của Thần Nông tên là Viêm Đế. Vương Thiếu Điển, người cuối cùng của chính quyền Phục Hy, có 2 con trai. Ông truyền ngôi cho con trai cả, bởi vì con trai cả rất giỏi dùng lửa, do đó còn được gọi là Viêm Đế. Và đứa con trai út sống ẩn dật ở rìa lục địa, cuối cùng thành lập thành phố Hiên Viên. Khi Thần Nông thống trị, dân số Belusita đạt 20 triệu người. Nhưng niềm vui không kéo dài lâu. Khi hoàng đế thứ 9 lên nắm quyền, Thần Nông Thị bắt đầu xuống dốc. Một số lượng lớn bộ lạc gia nhập gia tộc Hiên Viên đang trỗi dậy mạnh mẽ. Hiên Viên Thị nhân lúc Viêm Đế suy yếu, tạo nhiều vũ khí. Cuối cùng ở Belusita 2,73 năm, hai bên bùng phát một trận chiến. Sau 7 ngày 7 đêm chiến tranh, cuối cùng, bộ lạc Hiên Viên đã chiến thắng. Người thừa kế chính quyền, thay đổi danh hiệu của mình thành hoàng đế. Theo thời gian, hơn 200 năm đã trôi qua, các phát minh như phương tiện và tàu chiến đều xuất hiện. Ngay cả một số lượng lớn các sản phẩm bằng đồng cũng bắt đầu được sản xuất. Và lúc này, Bắc Kinh xa xôi lại xuất hiện bộ lạc mới, bộ lạc Cửu Lê. Bộ lạc Cửu Lê chiến đấu rất mạnh, đặc biệt là người Cửu Lê. Trong trận chiến với hoàng đế, hoàng đế nhìn những người lính bị tàn sát của mình, thể hiện vẻ mặt tuyệt vọng. Nhưng điều ông ấy không biết là nguồn gốc của bộ tộc siêu cường này chính là bạn. Thực ra loài người có thể phát triển đến nay là chủ nhân của hành tinh. Bạn đã thay đổi luật lệ, bạn để thiên nhiên cán cân luật pháp rất nghiêng về phía nhân tộc. Điều này cũng tạo ra tỷ lệ sống sót của con người rất cao. Nhưng hàng trăm năm trước, bạn đã lén hủy bỏ sự bảo vệ của bộ lạc Cửu Lê. Chỉ vì bạn phát hiện ra sau khi sức chiến đấu của Belusita đạt 90.000 không bao giờ nâng cấp nữa, mà nền văn minh Belusita nhất định phải cùng với các nền văn minh khác. Có một cuộc chiến mới. Loài người sống và làm việc trong hòa bình, không thể đánh bại các chủng tộc khác. Trong hàng trăm năm kể từ khi bạn loại bỏ sự bảo vệ của luật pháp, cuộc đấu tranh giữa bộ lạc Cửu Lê và thú dữ cực kỳ khốc liệt. Theo thời gian, người Cửu Lê sống sót có tính cách tàn bạo, mà sức chiến đấu của Belusita cũng thuận lợi đến 99.999 điểm. Lúc này bộ lạc của hoàng đế đang ở thế bất lợi, chỉ thấy thần người Cửu Lê phía trước ngăn cản thần rớt người, Phật ngăn cản rớt Phật. Nhưng vào thời điểm quan trọng, Viêm Đế đi ra hỗ trợ hoàng đế. Bộ lạc Cửu Lê lập tức bị bộ lạc Viêm Đế bao vây. Mặc dù chiến tranh dẫn đến hiệu của chiến đấu của bộ lạc Viêm Đế giảm đi rất nhiều, nhưng lúc này bộ lạc Viêm Đế xông ra, làm cho tinh thần bộ lạc của hoàng đế tăng lên rất nhiều. Khi hai bộ lạc chuẩn bị vây quét bộ lạc Cửu Lê, có một trận động đất mạnh ở Belusita. Tất cả nhóm người hoảng loạn khi nghĩ rằng thế giới sẽ bị hủy diệt. Nhưng những gì họ không biết là động đất mạnh thực ra là do bạn bị kích động. Bởi vì vào thời điểm chiến tranh giữa các loài người, bạn đã nhận được một tin nhắn, đó là Belusita đã thành công, được thăng cấp lên nền văn minh cấp 2. Trước khi được thăng cấp lên nền văn minh phải đánh bại các hành tinh khác cũng phải phổ cập đồng cấp. Người chiến thắng của cả hai bên mới có thể tiến lên thành công nền văn minh cấp 2. Mà tinh chủ bị thất bại sẽ bị đối phương nuốt chửng, trở thành điểm năng lượng của đối phương. Tất cả các nguồn tài nguyên sinh học trên hành tinh bị đánh bại, sẽ trở thành nô lệ của nhau. Trong chiến tranh,
Hai bên tinh chủ không thể dùng điểm năng lượng để can thiệp chiến tranh, chỉ có thể dùng quan điểm của thượng đế để chỉ huy các loài trên các hành tinh tương ứng của chúng. Đồng thời chặn sao sẽ mở chức năng cổng sao khi bắt đầu. Một bên tấn công, một bên phòng thủ. Bên phòng ngự có lợi thế sân nhà. Về phần vị trí mở cổng sao thì hoàn toàn ngẫu nhiên. Trạm vệ tinh sẽ nhận được tin nhắn 30 năm sau chính thức mở. Trong thời gian này, tinh chủ không thể sử dụng điểm năng lượng để hành tinh có thể sử dụng thời gian cuối cùng để triển khai chiến đấu. Bạn nhìn thấy những thứ này lập tức có chút tức giận, bởi vì trước đây không có bất kỳ lời nhắc nhở nào. Nâng cấp nền văn minh cấp 2 còn có điều kiện tàn khốc như vậy, nhưng bạn không có thời gian để phàn nàn, bởi vì điều quan trọng nhất bạn cần làm bây giờ ngay lập tức ngăn chặn cuộc chiến giữa các loài người. Người khác đều đã đánh đến trước cửa, sao vẫn còn nội chiến? Vì vậy, bạn ngay lập tức bị trừng phạt. Ngăn chặn cuộc chiến của hoàng đế, chỉ huy nhân tộc trong 30 năm chuẩn bị trước chiến tranh. Chiến tranh giữa các vì sao. Chỉ có người thắng mới có thể thăng cấp thành công lên nền văn minh cấp 2. Sau thất bại, hành tinh của mình sẽ trở thành điểm năng lượng của đối phương, không còn tồn tại. Điều này khiến bạn không dám bỏ bê chút nào. Lập tức lấy ra thẻ kỹ năng huấn luyện động vật đã có được trước đó, để cho mỗi tộc người đều có năng lực thuần thú. Sau đó bạn mạnh mẽ phát triển 3 đại quân hải, lục, dẫn dắt nhân tộc thành lập Hoa Hạ. Vương triều thứ nhất, triều đại Với nhà Hạ. Với sự thành lập của triều đại nhân tộc học cách chế tạo vũ khí kim loại. Trong nháy mắt từng người một mặc áo giáp, người cưỡi khủng long chuẩn bị sẵn sàng. 30 năm trôi qua nhanh chóng, cuộc chiến các hành tinh mới chính thức bắt đầu. Trận đấu Sita Uzi thành công, Blue Sita đấu với hành tinh đen. Kẻ tấn công là hành tinh đen, phòng thủ là chiến trường Blue Sita với Blue Sita làm mẫu. Sẽ tạo ra 4 bộ bàn cát mô phỏng. Đếm ngược 360 ngày chính thức bắt đầu. Là một bên phòng thủ, bạn ngay lập tức thở phào nhẹ nhõm, sau đó dùng ý thức truyền cho nhân tộc. Sẵn sàng chiến đấu. Đồng thời đặt 2 tấm thu nhỏ, bàn cát chiến tranh Blue Sita giao cho hoàng đế chỉ huy. Bàn cát chiến tranh, trên đây hiển thị vị trí của thủ lĩnh hai bên. Là một bên phòng thủ, thủ lĩnh tộc người bị đánh chết thì coi là chiến tranh thất bại. Và kẻ tấn công cũng là thủ lĩnh. Cổng sao này cũng đã mở ngẫu nhiên trên Blue Sita. Bạn lập tức truyền tọa độ cho hoàng đế đi phòng ngự. Sau khi hoàng đế nhận được mệnh lệnh, gửi một số lượng lớn lính truyền tin để thông báo khẩn cấp cho Cửu Châu. Ngay lập tức, cả nhóm bước vào tình trạng chiến tranh khẩn cấp. Khi cánh cổng mở ra, người lính đầu tiên của quân đội hành tinh đen bước lên Blue Sita. Nhưng khi bạn nhìn thấy khuôn mặt và vũ khí của họ, khoảnh khắc cười phun. Chủng tộc của hành tinh đen rất giống với nhân tộc, nhưng chiều cao chỉ khoảng 1m2. Nhưng bạn nhìn kỹ lại thì thấy có gì đó không ổn, bởi vì một người lùn cầm súng trên tay. Không chỉ vậy, và những khí cầu hơi nước từng cái một bay ra, trong nháy mắt có chút vòng tròn. Lúc này, chủ nhân hành tinh đen cũng đến với Blue Sita. Nhưng khi họ nhìn thấy toàn bộ loài Blue Sita, ngốc mắc ngay lập tức, bởi vì hắn phát hiện Blue Sita có hàng chục ngàn loài, mà bản thân lại chỉ có mấy chục chủng tộc. Không chỉ vậy, khắp nơi trên Blue Sita đều là dị thú thân dài mấy chục mét. Và còn nữa, một số con thú 2 chân lông mày, một loài mà anh ta chưa từng thấy. Tinh chủ hành tinh đen lập tức có chút không thông minh. Hắn nhìn xem nhân tộc cao gấp đôi người lùn, hơi run. Hắn rất chắc chắn danh sách các loài do các nguyên lão vũ trụ cung cấp. Không có sinh vật này. Là một nền văn minh cấp 1, rất nhiều loài, cần bao nhiêu năng lượng. Nhưng hắn không biết, bạn đã không sử dụng năng lượng để chấm điểm các loài. Thay vào đó, sử dụng tất cả các điểm năng lượng để tăng tốc thời gian. Và tất cả các loài đều được hình thành tự nhiên. Điều này dựa theo những gì nguyên lão vũ trụ. Mẫu loài sẽ được cung cấp hoàn toàn khác nhau. Bởi vì anh ấy chưa bao giờ sử dụng tăng tốc thời gian. Thay vào đó, tất cả các điểm năng lượng tăng cường một loài duy nhất, liên tục mở khóa công nghệ. Và người lùn mà hắn chọn có năng lực thợ thủ công rất mạnh. Điều này mới dẫn đến hắn có thể nhanh chóng bước vào thời đại hơi nước. Hành tinh đen không dám nghĩ nữa, chỉ huy lính ngự lâm ngay lập tức kiểm tra xem lá chắn phòng thủ của Blue Sita có biến mất không. Một người lùn cầm pháo bắn vào lá chắn phòng thủ phía trước cánh cửa mới. Lá chắn phòng thủ đã biến mất. Rất tốt. Hành tinh đen lấy ra 2 bàn cát chiến tranh. Vua người lùn nói trực tiếp. Vua của người lùn dẫn đầu một đội quân tinh nhuệ phía trước. Tôi bảo vệ quân đội trung quân, dẫn theo người già và người trẻ. Lúc này tôi nhìn thấy rất rõ trên bầu trời. Súng chặn lửa của người lùn có tầm bắn khoảng 500 mét, sức mạnh phi thường, cộng với tầm bắn của pháo ước tính trong vòng 2 km. Ngoài ra còn có rất nhiều vũ khí vượt qua thời đại Blue Sita. Bạn lập tức báo tin tức cho hoàng đế, truyền khắp nhân loại. Khi tấm chắn bảo vệ biến mất, quân đội người lùn tiến về vị trí trung tâm của bàn cát chiến tranh. Tôi quan sát hướng đi của quân đội người lùn, lập tức ra lệnh cho Cửu Lê chuẩn bị lực lượng không quân túc trực, bay cao hơn một chút. Tốt hơn là độ chính xác kém hơn một chút. Cũng phải tránh bị súng hỏa mai bắn chết. Lệnh đồng thời, quân đội huấn luyện thú nhân loại xuất động, phát động thú. Hãy để những người lùn này nếm trải sức mạnh của đội quân khủng long. 2 bàn cát của phòng thủ, trong tay hoàng đế và Cửu Lê. Mấy bên là chấm xanh, đối phương là chấm đỏ. Bàn cát chiến tranh động thời gian thực, đơn giản là cách chơi thương hiệu nổi tiếng của chủ nhà. Quân đội người lùn nhanh chóng tiến về hướng thành bang nhân tộc. Chẳng bao lâu nữa sẽ đến một khu rừng nguyên sinh. Chú ý, có một cuộc phục kích ở đây. Vua của người lùn, Nodin, nhìn vào rừng, chấm đỏ ở khắp mọi nơi, hơi nặng. Pháo binh, sẵn sàng thả bom xăng vào khu rừng phía trước. Nodin cười lạnh một tiếng, đây cũng không phải là hành tinh của mình, không cần tiết kiệm chút nào. Sau đó mấy cái ao xoắn pháo xếp thành hàng.
nhắm vào khu rừng nguyên sinh phía trước. Khu rừng nguyên sinh bốc cháy ngay lập tức. Khủng long trốn trong rừng điên cuồng, chạy về phía quân đoàn người lùn. Một số lượng lớn thằn lằn bay lên bầu trời, đi thẳng đến đội quân người lùn. Vua của người lùn, Nodin, nhìn những con thú khổng lồ trên bầu trời, vội vàng ra lệnh cho đại quân người lùn lấy ra Gatling 6 nòng, bắn lên bầu trời. Đạn dày đặc, ngay lập tức khiến nhiều con thằn lằn bay rơi xuống đất. Bạn nhìn khí cầu liên tục bắn phá nỗi sợ hãi của bạn. Quân đoàn đang hoảng loạn và tinh thần của hành tinh đen trong trận chiến này rất cao. Hắn vốn tưởng những con thú hai sừng đáng sợ cưới những con thú khổng lồ là một sự tồn tại rất mạnh mẽ. Không ngờ, cuộc đua chưa từng thấy này là một kẻ vô dụng không có khả năng chống trả. Tinh chủ của hành tinh đen đã sẵn sàng để theo đuổi chiến thắng. Hạ gục Belusita, bạn nhìn thấy hàng triệu người lùn trên mặt đất. Không thể không nghi ngờ chính mình. Chẳng lẽ nhân tộc thật sự là tay không có sức trói gà phế vật sao? Vậy thì tôi sẽ cố hết sức để tạo ra loài mới này. Chính xác là vì cái gì? Giờ này, trong đầu bạn liên tục lóe lên cánh đồng sinh ra loài người. Cánh từ đầu nhân tộc học cách đi thẳng đứng. Sau này làm chủ được việc sử dụng lửa, cho đến bây giờ học cưỡi thú bay. Nhưng không ngờ vừa đến thanh âm lập tức truyền đến báo cáo phó thần. Một người đàn ông tên Dugan đã phát hiện ra nguồn nước mới. Sản phẩm này có màu sắc, mùi thơm và hương vị. Và sau khi uống, sẽ xuất hiện cảnh tượng trời đất thay đổi. Bạn vừa nghe hoàng đế miêu tả lập tức ngạc nhiên. Làm sao anh ta phát hiện ra? Hoàng đế lập tức trả lời có một lần. Dugan bỏ lương thực còn lại vào chỗ trống. Đã quên, lâu rồi, bên trong lại tỏa ra một mùi thơm và chảy ra một chất lỏng màu vàng. Dugan uống hết chất lỏng này, cảm thấy hương vị thơm ngon, vì vậy lập tức tặng cho tôi, còn xin được đặt tên. Nhưng tôi cũng chưa từng thấy thứ này. Tôi đành phải đến để Đức Chúa Cha xin ban danh. Ngay lúc này, cuối cùng bạn cũng hiểu được sức mạnh thực sự của con người. Thứ này là rượu vàng, theo sách lịch sử mà kiếp trước đã biết. Rượu vang vàng sớm nhất được phát hiện bởi Dugan. Bạn không thể không cười. Vậy là ông trời muốn Belusita khởi dậy. Vì vậy, bạn ngay lập tức ra lệnh cho hoàng đế chuẩn bị 100 tấn rượu và đóng gói tất cả bằng thùng gỗ. Hoàng đế kinh ngạc ảo tưởng, ngươi còn không biết tại sao, nhưng anh ta phải làm theo lời bạn bảo. Cuối cùng, hàng chục nghìn thùng rượu vàng đã được niêm phong hoàn toàn. Tốt. Tất cả lực lượng không quân Rực Long trang bị rượu vang vàng, ngay lập tức thả vào quân đoàn người lùn. Hoàng đế sau khi nghe xong muốn ngăn cản bạn, phụ thân, tại sao lại lãng phí rượu vàng ngon như vậy? Bạn coi thường hoàng đế bên dưới, tiếp tục chỉ huy quân đoàn Rực Long. Chỉ thấy một thùng rượu vàng, tất cả đều rơi vào quân đoàn người lùn. Quân đoàn người lùn lập tức chạy trốn khắp nơi. Nhưng rượu vàng rơi xuống không gây ra bất kỳ thiệt hại nào. Tinh chủ hành tinh đen ngay lập tức cười nhạo bạn. Tôi cứ tưởng đó là thuốc nổ, làm nửa ngày là một thùng nước vàng. Nhưng khi chủ nhân của hành tinh đen chế giễu, những người lùn có chút tò mò, không nhịn được liếm một ngụm rượu vàng. Vậy đây là cái gì? Đồ ăn ngon quá. Vậy, ngày càng có nhiều người lùn bắt đầu liếm màu vàng trên vùng đất ngập nước. Rượu làm tinh chủ hành tinh đen sợ hãi. Bây giờ đang có chiến tranh, từng người một có thể vui lên được không? Và quân đoàn triệu người lùn sẽ không nghe. Toàn bộ điên cuồng đi giật rơi xuống rượu vàng. Hoàng đế xa xa cũng bị cảnh tượng này kinh ngạc. Hắn lập tức hiểu được cái gì đó. Thực ra người lùn có ưu điểm, nhưng cũng có những nhược điểm lớn. Ưu điểm chính là người lùn có năng lực thợ thủ công rất mạnh. Điều này làm cho họ có thể nhanh chóng bước vào thời đại hơi nước. Và nhược điểm của họ là họ không có sự tự chủ và rất thích uống rượu. Một tiếng nữa, tất cả người lùn đều choáng váng. Chúng uống quá nhiều, không cầm được súng. Lúc này bạn đứng ra lập tức chỉ huy quân đoàn khủng long. Người của ta, đã đến lúc cứu Belusita. Mọi người cùng đi với tôi. Ngay lập tức 1 triệu quân đoàn khủng long vây hành tinh đen. Ở chính giữa, tinh chủ hành tinh đen quỳ trên mặt đất. Tôi đầu hàng. Hành tinh đen chúng tôi muốn trở thành điểm năng lượng của Belusita. Và tất cả những người lùn, tất cả đều trở thành nô lệ của nhân tộc. Toàn bộ Belusita lập tức cổ vũ. Với khả năng siêu thợ thủ công của người lùn, nhân tộc lập tức bước vào thời đại huy hoàng. Vốn vừa rồi còn ở thời đại vũ khí lạnh. Tất cả đều được trang bị súng hỏa mai. Nhưng vào năm 35 của triều đại nhà Hạ, mọi thứ đã thay đổi. Giúp Belusita phát triển tộc người lùn 5 năm, càng ngày càng kiêu ngạo. Họ dựa vào khả năng thợ thủ công của mình, thành lập chợ bán người lùn. Sau khi có tiền tiết kiệm, tộc người lùn trực tiếp trở về thiên cương, bắt đầu thuê những người cao quý làm nô lệ, phục vụ người lùn. Thậm chí còn có người chạy trốn đến đất liền Cửu Châu, liên kết với những người lùn ở khắp mọi nơi. Nhiều quan chức nhân tộc cảm thấy tộc người lùn chỉ là một tội tộc. Bắt đầu trở thành thượng tộc từ khi nào? Và tộc trưởng người lùn, lão nờ nghĩ người lùn không thể giao công nghệ cho loài người. Họ có địa vị ngày nay, tất cả là vì loài người dựa trên kiến thức kỹ thuật của họ. Mà khi nhân tộc nắm được toàn bộ tri thức sau, người lùn sẽ lại trở thành nô lệ. Vì vậy, khi những người lùn dạy con người, cố ý giải thích cực kỳ phức tạp, dẫn đến thợ thủ công nhân tộc học 7 tháng chưa bắt đầu. Điều này làm cho rất nhiều thợ thủ công nhân tộc bắt đầu nghi ngờ khả năng của mình, và những người lùn chậm lại rất nhiều. Tiến bộ công nghệ đang được phát triển, dẫn đến triều đại nhà Hạ bị đình trệ trong thời đại thép. Các quan chức ở khắp mọi nơi báo cáo. Chuyện này truyền đến tai của hoàng đế Hiên Viên, còn cháu trai bên cạnh hoàng đế trực tiếp nhìn thấy ý đồ của người lùn. Cháu nghĩ, đây chắc là người lùn, lo lắng chúng ta nhân tộc qua sông Tháo dỡ cầu. Cố ý. Hoàng đế sau khi nghe, phát hiện thấy một người đàn ông trẻ tuổi thông minh như vậy, vì thế xoa cằm. Vậy theo ngươi nên xử lý như thế nào?
Cháu cho rằng cần phải đàn áp sự chia rẽ, cuối cùng lại đồng hóa chúng ta trước tiên bá hành vương quyền. Hãy cho họ biết ai là chủ nhân. Khi người lùn tuyệt vọng nhất, trở thành một con rối vua người lùn. Sau đó để nó nương tựa vào nhân tộc, cho người lùn hy vọng. Ngoài ra, người lùn nghiện rượu, chúng ta có thể cấm sản xuất rượu tư nhân, được bán thống nhất bởi các cửa hàng thời Hạ. Mua càng nhiều rượu thì giá càng đắt. Cuối cùng, buộc người lùn Cửu Châu phải học văn hóa triều đại nhà Hạ. Đặc biệt là những đứa trẻ lùn mới sinh, phải đi học ở trường nhân tộc. Hoàng đế Hiên Viên cười ha hả rất vui mừng, sau đó đồng ý với cách tiếp cận, ra lệnh ngay. Bởi vì người lùn thích uống rượu và khoe khoang. Sau nhiều lớp điều tra, nhanh chóng tìm ra nguồn gốc của mọi thứ. Người lùn trưởng lão Noah, thật ra là con hoang của Nodin, thủ lĩnh người lùn. Vì lòng căm thù loài người, hắn luôn âm thầm kết nối với mọi người, quan chức dân tộc và dùng các loại thư từ để đe dọa các quan chức ở khắp mọi nơi. Hoàng đế Hiên Viên rất tức giận, gửi lực lượng không quân ngay lập tức, đi theo thư đến Cửu Châu để bắt kẻ phản bội nhân tộc. Và một số lượng lớn người lùn thông đồng với nhau sẽ bị xử tử toàn bộ. Người lùn muốn sống, chỉ có thể chọn công trạng chuộc tội, đó là trong vòng 7 ngày, đặt những gì bạn có thể, tất cả giao cho thợ thủ công nhân tộc. Chẳng mấy chốc, công nghệ của nhân tộc đã có một bước nhảy vọt. Nhưng cái giá mà người lùn phải trả, mất hơn 600.000 người lùn. Cuối cùng Hoa Hạ 37 năm thuộc về động cơ hơi nước của con người đã được phát triển. Cùng năm đó hoàng đế ban hành điều tra dân số. Tất cả loài người lùn cần xử lý một thứ gọi là thẻ căn cước. Trên đây ghi lại chủng tộc, thông tin như tên, địa chỉ, dựa vào thẻ căn cước mới có thể ra vào cổng thành. Sau đó lại phát lệnh mời rượu, nghiêm cấm rượu tư nhân dân gian, đổi thành cửa hàng thời Hạ thống nhất bán. Cứ như vậy, 3 năm nữa đã trôi qua. Nhân tộc cuối cùng từ thời đại sắt thép bước vào thời đại hơi nước. Khác với người lùn, nghệ nhân nhân tộc sử dụng than của Bluesita làm nguồn năng lượng, công việc máy móc ổ điện. Và về mặt quân sự, triều đại nhà Hạ thậm chí còn phát triển người khổng lồ bọc thép được gọi là xe tăng. Lúc này vừa tỉnh dậy, bạn lập tức có chút ngạc nhiên. Động cơ hơi nước gì? Xe tăng và máy bay. Bản thân chỉ vì chiến tranh tiêu hao năng lượng, ngủ chưa rồi. Nhưng bạn sớm phát hiện ra, sự phát triển của nền văn minh Bluesita đã đến giai đoạn khó khăn. Bởi vì kiếp trước bạn cũng chỉ là một sinh viên tốt nghiệp. Đối với phát triển công nghiệp, tất cả đều nhìn thấy từ tiểu thuyết hành tinh cấp thần. Tiếp theo chỉ có thể xem nhân tộc tự diễn thôi. Và bởi vì thời đại ngày càng phát triển nhanh hơn, tuổi của Hoàng đế Hiên Viên cũng đã đến 110 tuổi. Hắn đã trải qua nhân tộc từ nguyên thủy thời đại cho đến thời đại hơi nước hiện nay. Hoàng đế già đã hoàn toàn không theo kịp thời đại, thường xuyên thực hiện những cải cách mà người khác không hiểu. Điều này làm cho các thống đốc của vùng đất Cửu Châu có trái tim nổi loạn. Bởi vì hoàng đế ban đầu muốn triều đại nhà Hạ phát triển nhanh chóng, thế là phân quyền cho các thống đốc Cửu Châu. Điều này cũng cho phép Cửu Châu có quân đội riêng. 3 năm sau, hoàng đế Hiên Viên cuối cùng cũng lên ngôi. Đất Hoa Hạ lập tức chiến loạn bay.